Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Khi đời không như ý. Tập 5. Chuyển khổ đau thành sức mạnh nội tâm. Có thật không? Trong tập trước, chúng ta đã cùng nhìn lại bệnh tật, mất mát và thất bại dưới ánh sáng của Phật Pháp. Không phải để coi nhẹ nỗi đau, mà để thấy rằng phần lớn khổ nằm ở cách tâm bám chặt, chứ không chỉ ở điều đã mất đi. Khi nghe nói rằng khổ đau có thể trở thành sức mạnh nội tâm, nhiều người phản ứng rất nhanh trong lòng. Nghe thì hay, nhưng có vẻ xa rời thực tế. Đầu thì là đầu, mắt thì là mắt. Làm sao những thứ đó lại trở thành sức mạnh được? Lama Zopa Rinpoche, vị Latma, bậc đạo sư lớn của Phật Pháp Tây Tạng, hiểu rất rõ sự hoài nghi đó. Ngài từng nói rằng, nếu chỉ nghe bằng tai, thì chuyện chuyển hóa khổ đau nghe giống như lời an ủi. Nhưng nếu nhìn bằng trải nghiệm tâm, thì đây là điều rất thực. Trước hết, Phật Pháp không nói rằng khổ tự nhiên biến thành sức mạnh. Nếu chỉ chịu đựng, cắn răng hoặc ép mình nghĩ tích cực, thì khổ chỉ bị đè xuống, không hề chuyển hóa. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng, khổ chỉ chuyển khi tâm thay đổi cách nhìn. Trong Phật Pháp, có một khái niệm rất quan trọng gọi là nghiệp. Người mới học rất dễ hiểu sai chữ này, cho rằng nghiệp là số phận cố định, là án phạt không thể tránh. Không phải vậy. Nghiệp chỉ đơn giản là hành động và phản ứng của thân và tâm để lại dấu ấn, rồi tiếp tục tạo ra kết quả. Nghiệp không phải là định mệnh, mà là một dòng chảy có thể chuyển hướng. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng, khi khổ đau xảy ra, đó là quả của những điều đã từng gieo. Nhưng phản ứng của tâm ngay lúc này lại đang gieo những hạt giống mới. Nếu tâm phản ứng bằng oán trách, cay đắng, tuyệt vọng, thì khổ sẽ tiếp tục sinh khổ. Nhưng nếu tâm phản ứng bằng tỉnh táo, chấp nhận và mở ra, thì cùng một nỗi đau đó lại trở thành nhân cho sự trưởng thành. Ngài từng nói một câu rất thẳng: khổ đau giống như lửa. Lửa có thể thiêu đốt, nhưng cũng có thể nấu chín. Khác nhau nằm ở cách dùng. Nếu không biết, lửa làm cháy nhà. Nếu biết, lửa làm ấm và nuôi sống. Trong Phật Pháp, chuyển hóa khổ đau, hiểu về vô thường, hiểu về chấp ngã, hiểu về sự mong manh của đời sống. Khi hiểu sâu những điều này, tâm tự nhiên bớt kiêu căng, bớt đòi hỏi, bớt phán xét. Lama Zopa Rinpoche nói rằng, rất nhiều người chỉ thực sự học được Phật Pháp khi đội bắt đầu không như ý. Khi còn thuận lợi, cái tôi lớn quá, không có chỗ cho sự tỉnh thức. Chính khổ đau làm cái tôi nứt ra để ánh sáng có thể lọt vào. Điều này không có nghĩa là Phật Pháp ca ngợi khổ. Đây là chỗ người mới rất dễ rơi vào tà kiến. Phật Pháp không dạy đi tìm khổ, cũng không dạy chịu khổ để được công đức. Phật Pháp chỉ dạy rằng, khi khổ đã xảy ra, đừng để nó trôi qua một cách vô ích. Một cách rất cụ thể mà Lama Zopa Rinpoche thường nhắc là, khi đau khổ, hãy dùng chính trải nghiệm đó để nuôi dưỡng tâm từ bi. Khi mình đau, mình biết đau là thế nào. Từ đó, mình hiểu người khác đau ra sao. Sự hiểu đó không đến từ sách vở, mà đến từ trải nghiệm thật. Ngài từng nói, một người chưa từng đào sâu, rất khó có lòng cảm thông sâu. Không phải vì họ xấu, mà vì họ chưa chạm tới đáy cửa mong manh. Khi khổ được nhìn bằng con mắt như vậy, nó không còn chỉ là nỗi bất hạnh cá nhân, mà trở thành cây cầu nối mình với người khác. Trong Phật Pháp, sức mạnh nội tâm không phải là cứng rắn hay không biết đau. Sức mạnh nội tâm là khả năng ở lại với đầu mà không bị nó làm méo mó. Là khả năng không biến nỗi đau thành oán hận, không biến tổn thương thành độc tố lan ra xung quanh. Lama Zopa Rinpoche thường nói rằng, người thật sự mạnh không phải là người chưa từng gục, mà là người gục rối nhưng tâm không trở nên cay nghiệt. Đây là một dạng sức mạnh rất thầm lặng nhưng rất sâu. Một điểm nữa rất quan trọng là, đừng dùng khái niệm chuyển hóa để phủ nhận cảm xúc. Nếu đang buồn mà tự nhủ, đây là cơ hội tu, trong khi tâm vẫn đầy uất ức,
thì đó chỉ là dùng lời đẹp để chế tâm rồi. Phật Pháp không dạy che đậy. Phật Pháp dạy nhìn thẳng. Lama Zopa Rinpoche nói rằng, hãy cho phép mình đạo, nhưng trong lúc đầu, hãy quan sát. Quan sát xem tâm đang phản ứng ra sao. Có đang tự kết tội không? Có đang so sánh không? Có đang nghĩ rằng mình là nạn nhân không? Chỉ cần thấy rõ những điều đó, khổ đã bắt đầu chuyển. Khi khổ đau được nhìn như một người thầy, chứ không phải kẻ thù, nội tâm tự nhiên dày lên. Không phải dày vì chai sẵn, mà dày vì hiểu biết. Người như vậy thường trầm hơn, chậm hơn, ít phán xét hơn. Đó chính là sức mạnh mà Phật Pháp nói đến. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, nếu biết dùng, khổ đau có thể rút ngắn rất nhiều con đường tụ. Không phải vì khổ tốt, mà vì nó buộc tâm phải nhìn sâu. Và khi đã nhìn sâu, rất nhiều ảo tưởng từ rơi. Tập này dừng lại ở đây, ở một điểm then chốt. Khổ đau không tự nhiên biến thành sức mạnh, nhưng nếu tâm chịu học, chịu nhìn, chịu mở ra, thì khổ không còn chỉ là vết thương, mà trở thành nơi nội tâm trưởng thành. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ cùng nhìn lại một trải nghiệm rất đổi. Vì sao khi sống vì người khác, tâm mình lại nhẹ đi? Không phải vì quên mình, mà vì cái tôi không còn đứng ở trung tâm. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.